Trung ơi. Thằng béo bụng to vào hết máy rồi. Mày chết. Cái gì? Cái thị Hương. Hương thế nào? Hương của khách của ông. Cái gì? Alo ạ. Rút này ăn kính cho ông Chu ông Dũng này kìa. Anh Dũng này. Anh Dũng ơi cho đi bán kính ấy. Cho bác em là đi kính cho bác làm. Bác đi bác này. Thao được. Bác cũng kính của bạn nữa. Bác đi. Mua về thôi. Hương ơi. Thắng hết chưa? Rồi. Gì bạc. Bác chơi chỗ này là Đồ nhà mình có ăn khách không? Hai thanh niên rồi. Dạ. Ok, được xem ra thì về em nó thấy bên này em thấy được chặt ra. Cứ để nguyên thế tháo sen đi, để nguyên đấy đừng tháo ra. Tháo sen đi. Tháo sen thì mày móc ra cái gì? Nó kiểu mới. Không tôi không được. Không tháo được. Tháo thì bây giờ đi lau
phải tháo luôn cả cái này không? Rồi. Đây đây. Ô, đây. Cái đấy có bị tháo không? Lúc đầu nó vui. Thứ hai là Dơ cao đi, cầm dơ ngược ấy. ngày xưa chuyên mổ xe Không có gì chú ý là chỗ này vì độ khó tháo xe của mỗi xe nó khác nhau nên là chúng ta sẽ chấm điểm trên lỗi. Kiểm tra là trên mỗi xe có bao nhiêu lỗi cho nó tính điểm.
bình tĩnh vậy. Giờ bắt đầu ra ngoài cái đấy. bao nhiêu cần bao nhiêu mình chắc cái tháo ra dây điện là phần rút ra đủ cái dây điện nó nằm một đâu. Đó hai con ốc chấm bùn ra đấy ạ. Kia là cái cắt thích. Ai không trả.